chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những một ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Cậu đang bị sốc, lại có chút rượu vào, nên đã nhìn nhận tình hình xấu hơn thực tế. Nhưng có một số điểm tôi gần với cậu. Kim Loan tuy là bác sĩ hàm thụ, nhưng có nhiều kinh nghiệm lâm sàng. Coi thường bà ta về chuyên môn là không nên. Điều quan trọng thuộc về bản chất là bà ta mang đậm chất đàn bà hơn là chất giám đốc. Người ta không nhận ra điều này khi đề bạt. Một giám đốc có thể là đàn bà, nhưng người đàn bà không nên làm giám đốc. Thưa thầy, đúng như vậy. Từ hồi ở trường, chúng em vẫn luôn luôn khâm phục thầy. Khi nhận xét về người khác, thầy chỉ cần nói ra một câu là đã lột tả được chân dung và bản chất của người đó. Thật chí lý. Một giám đốc có thể là đàn bà, nhưng người đàn bà không thể là giám đốc. Hai vế tưởng đối nghịch thực ra là một chân lý. Về bác sĩ Đông, thú thật, tôi không thể quen làm việc cấp dưới với người ngày hôm qua đeo lon sĩ quan chế độ cũ. Người ta trọng dụng những người như bác sĩ Đông vì mục đích chính trị là chính. Dẫu không thích cũng phải chịu đựng. Dấu tích của thời kỳ quá độ. Em rất hiểu ý thầy, nhưng ông ta phải biết điều. Đằng này... Cậu hãy nhớ câu châm ngôn này. Trên đường đời, người sĩ phu đi là đi, đứng là đứng. Nhưng đi là đứng là đi cũng là sĩ phu. Tất cả là từ mình, chứ không phải từ người. Một lần nữa, em xin bái phục thầy. Sao cả nhà dậy sớm vậy? Chào cô, có còn sớm gì nữa đâu. Con chào cô. Cô Oanh à, nhà tôi chưa về hả cô? Em về trước một chút, chắc ảnh cũng về bây giờ thôi. À, đêm hôm qua cậu Thắng bực lắm đó. Cô về liệu lời mà nói. Em cảm ơn chị. Toàn chuyện bất khả kháng khiến em lạm dụng lòng tốt của ảnh. Có lẽ đúng như chị nói, yêu bác sĩ chỉ khổ thôi. Tội nghiệp con gái của má quá. Thông cảm nhiều cho má nha.
Anh tha lỗi cho em. Em coi anh là gì mà coi thường vậy hả? Vì thương tí nị, anh ở lại làm vú nuôi cho nó. Còn bây giờ thì đủ rồi. Một vài lần còn nhân nhượng được, chứ quá đáng như thế này thì em chịu khó đi tìm người khác đi. Em xin lỗi anh rồi mà. Anh Thắng. Má ơi, má. Sao má lại buồn? Sao má về chú Thắng lại đi hả má? Chú còn bận đi làm con à. Thầy trước sau không nhếch môi, khiến em càng khâm phục con người đầy bản lĩnh của thầy. Và em càng thêm buồn vì đã không bảo vệ được thầy khi thầy bị người ta xúc phạm. Đây là ly rượu đắng, em xin uống như một sự chia sẻ. Em cảm ơn thầy đã thông cảm em và cho em những lời khuyên tốt. Em chào thầy. Lá đổ muốn chiều ôi lá úa, phải chăng là nước mắt người đi? Ai cho phép cô vào đây? Thưa bác sĩ, đêm qua... Xin lỗi, tụi Quỳnh khuấy đi mất. Thế nào, đêm qua ngủ có ngon không? Thưa, cảm ơn bác sĩ. Do mệt quá nên em thiếp đi say đến nỗi không còn biết gì nữa. Chị cứ tự nhiên đi. Giờ này ông già đã được chuyển qua phòng hậu phẫu rồi. Sửa soạn xong chị cứ việc rời phòng, khỏi phải đợi tôi. Đâu giờ chị có thể vào thăm ông già được. Anh về rồi à? Đồ ăn sáng xong rồi, em dọn lên anh ăn nha. Lại cơm rang. Hôm qua còn nhiều cơm nguội bỏ đi thì uổng. Hay để em với má với con Kim ăn cơm rang. Em mua cho anh tô mì nha. Khỏi, cơm rang được rồi. Tiền bồi dưỡng ca mổ cấp cứu. Đúng là tiền không đủ mua một cái vé xem hài kịch, nhưng mà đây là quy định của nhà nước, đành phải chịu. Em biết như vậy rồi, em có nói gì đâu. Nhưng lương bác sĩ của anh và lương giáo viên cùng 3 cọc 3 đồng của em cứ chung sống với cái nghèo mãi như vậy, làm sao mà chịu nổi hả anh?
Má à, nhà con về rồi, mời má ra ăn sáng. Kim à, ra ăn sáng rồi đi học con. Con mời nội. Mời ba má ăn cơm. Hôm nay con được nghỉ bù đó chứ. Cứ mỗi đêm trực, mặt mũi có bao nhiêu thần sắc biến đi đâu mất hết. Sức nào mà làm việc mãi được. Đêm qua không phải phiên trực, nên hôm nay con vẫn phải đi làm. Ăn lẹ rồi con đi học. Có chuyện gì mà nhìn ba hoài vậy? Sáng nay con phải đóng tiền học Anh văn và vi tính. Sáng nay à? Để cuối tuần sau ba có lương được không? Cuối tuần sau có lương thì cuối tuần sau người ta mới cho con anh vô lớp. Thôi, khoản đó để em lo được rồi. Trường em có lương sớm mà. Cô ấy phải vay cậu Tường đó. À, cậu Tường tới. Xin chào cả nhà. Cho em ăn sáng với. Sao cậu Thiên vậy? Ba má con mới nhắc cậu đã tới. Còn con, không nhắc cậu à? Cầm lấy. Đủ tiền học chưa? Em đưa thêm cho chị, lỡ cần xài gì. Cậu đưa thì cầm lấy. Cảm ơn cậu. Còn nhìn cái gì nữa? Con cảm ơn cậu nhiều. Cháu Kim nó chỉ cần 500 thôi mà. Chị cứ cầm thêm. Khi nào em lấy vợ, chị trả không được hay sao? Nhà tôi làm phiền cậu quá. Có phiền gì đâu anh. Em dân làm ăn, lúc thắng có đồng ra đồng vào. Ai kêu sẵn thì giúp, chứ lúc thua lỗ một cắt trong túi cũng cạn. Có khi lại đến nhà anh chị xin chén không nguội. Trời đất, nhà bác sĩ sáng ra ăn cơm rang thế này nuốt sao nổi. Một số bệnh viện bây giờ cho phép bác sĩ mở phòng mạch tư. Anh không mạnh dạn buông ra, không cải thiện được đời sống đâu anh à. Anh thấy em nói đúng không? Cảm ơn cậu có lời khuyên, nhưng tôi đói nghèo thì chịu, chứ không sao làm được cái việc chìa tay nhận tiền của người mình vừa chữa bệnh. Anh nói vậy là ý của anh, chứ đời sống là vấn đề của cả nhà. Theo con, chuyện này nên lấy ý kiến của cả nhà, phải không bà? Cậu cứ lấy biểu quyết đi, nếu đa số thì tôi theo. Rồi, em cũng có quyền giơ tay đó nghe. Ai đồng ý cho bác sĩ Thanh mở phòng mạch tư để thực hiện cuộc cách mạng kinh tế gia đình? Cậu còn tính nói gì nữa không? Kết quả vòng 1 em thua, nhưng biểu quyết vòng 2, vòng 3 tin chắc tương quan sẽ thay đổi. Váy này ngắn quá, con muốn mặc váy mới. Cuối năm có tiền thưởng, nhất định má sẽ mua cho con 2 bộ đồ mới để mặc Tết. Nhưng con chỉ muốn Tết ngày hôm nay thôi. Thôi uống sữa lẹ lên đi con. Nhớ là chiều má có đến đón trễ, con cũng ráng ngồi bên cô chờ, không được tự ý ra cổng giống như hôm qua một mình, lỡ người xấu người ta lừa bắt mất. Kìa, sao không uống sữa đi con? Con ngán sữa lắm rồi, con thích ăn bánh mì kẹp giò kia. Uống hết ngay. Con nhà lính tính nhà quan,
Má đã cấm con không được mè nheo vụ uống sữa rồi mà. Thôi, ráng uống hết đi rồi má thương. Hôm nay ráng học cho tốt nghe con. Xin chào, cho con gái đi học á hả? Dạ, chị không chờ anh Hùng về. Con chào cô Mỹ Kiều. Đợi anh đi làm về, vợ chồng gặp mặt nhau thì trễ mất. Hai mẹ con cứ đi trước đi. Ngẩn ra nhìn ai vậy? Ôi, chị tới trường hả? Em vừa mới nói chuyện với Thiêu Anh. Hai mẹ con như hai giọt nước. Vậy mà thầy sống thầy chết là con nuôi. Thiệt tin sao nổi. Con nuôi hay con đẻ chuyện riêng người ta, bận tâm làm gì cho mệt cô ơi. Con đẻ phải giấu thiên hạ, nói là con nuôi. Không bận tâm cũng mệt chứ bà. Không chồng mà chữa mới ngoan. Có chồng mà chữa thế gian hiếm gì. Vẫn là chuyện của người ta cô ơi. Thì chuyện của người ta, nhưng mà hạng người như vậy, mình mà không trông chừng thì mất chồng lúc nào không biết. Vậy đó bà ơi. Người đâu mà toàn đặt chuyện nói xấu người này người khác. Thì tính cô ta như vậy mà. Nhưng mà thôi, má cũng đừng dính vô chuyện này làm gì. Nhưng má không thích cái lối cô ta nhìn xấu về bác sĩ Oanh. Cả khu tập thể ở bệnh viện này, ai không biết cô Oanh là người đàng hoàng. Thôi, con đi đến trường đi má. Con tự vào được không? Con tự vào được mà. Thưa má, con đi học. Giỏi. Họ muốn kiện cứ cho họ kiện. Thích kiện tới trời cũng được. Nhưng chặt đầu tôi cũng không nhận họ vào khoa này. Nhận hay không anh cứ nói thẳng với họ. Chứ em đâu có cái lô gì. Tôi sợ gì không dám nói. Bác sĩ Hùng đang đi kia chính là người mổ cứu ba. Đêm qua ảnh nhường phòng cho em ngủ đó. Anh cứ yên tâm, mọi chuyện để em lo. Chào bác sĩ. Chào bác sĩ. Tôi đã nói cứ đợi đến đúng giờ y tá sẽ cho vào thăm. Còn muốn thắc mắc gì nữa? Thưa bác sĩ. Thưa bác sĩ, chúng tôi xin đại diện gia đình xin ngàn lời cảm ơn bác sĩ. Ông là bệnh nhân hay người nhà? Thưa bác sĩ, đây là ông xã em. Dạ. Tôi phê bình ông đấy nha. Lẽ ra ở bệnh viện đêm qua phải là công việc của người khỏe mạnh như ông, chứ không phải người yếu đuối, ẻo lả như chị này. Xin lỗi bác sĩ. Hôm qua tôi cũng định ở lại để cô về lo cho mấy đứa nhỏ ở nhà, nhưng cô nhất định ở lại. Làm phiền bác sĩ quá. Thưa bác sĩ, đây là lỗi tại em. Thôi hai người chịu khó chờ ít phút đi. Sớm nay tôi vừa khám cho ông đã tỉnh. Vết mổ rất ổn định. Về mổ gà ăn mừng được rồi. Em đã chi cho bác sĩ chưa? Việc đó đến giờ chờ anh mới nhắc. Thì chắc ông già đã qua thế giới bên kia rồi. Thời buổi bây giờ làm gì có lòng tốt miễn phí. Bên này, em linh động đưa vợ chồng chị kia vào thăm ông Thủ mổ mật cấp cứu đêm qua giùm. Dạ. Chị và anh đi theo cô Bình đây vào thăm ông già đi. Như vậy thỏa mãn chưa? Dạ, em ơn bác sĩ quá nhiều. Cảm ơn bác sĩ nhiều. Mời anh chị theo tôi. Cô đã cười cái gì thế? Em không rõ anh linh động cho người ta vì làm trắc ẩn hay vì người đẹp. Tôi đã từng nói trong mắt tôi không có người đẹp, người xấu. Chỉ có người bệnh và người khỏe. Lần sau không nên nói đùa không đúng chỗ như thế. Tôi chúa ghét.
Không biết đang thật hay đang giả. Miễn bình luận. Tôi đã nói hàng trăm lần là có thư riêng của phó giám đốc sở. Hay tại chuyện đụng chạm đêm hôm qua mà các anh các chị định trả thù làm khó chúng tôi? Nếu đúng như thế, cứ việc nói thẳng ra, tôi sẽ đi kêu bà Tư Loan giám đốc. Dạ thưa. Khỏi nói, tôi biết rồi. Mong bác sĩ thông cảm. Cuối cùng bệnh viện Chợ Rẫy người ta vẫn trả chồng bà về đây với tất cả nhận định giống như chúng tôi. Ai sẽ chịu trách nhiệm về việc để chồng bà phải chịu đau đớn vô lý suốt đêm qua, với biến chứng đến lúc này xấu hơn nhiều? Diễn biến đúng là như thế, nhưng nguyên nhân làm cho chồng tôi mất chân chính là sự tắc trách của anh. Hai đứa lên phòng giám đốc kêu cô Tư Loan dưới đây cho tao. Má cũng nóng quá. Má nói đi là đi ngay. Anh nói với anh Hùng tập trung cứu bệnh nhân đã chứ. Đó không phải là việc của chúng ta. Về nguyên tắc, bệnh nhân không tín nhiệm bệnh viện, đòi chuyển qua nơi khác. Nay lại chuyển về. Nếu không có biên bản bàn giao, chúng tôi không nhận. Hơn nữa, vừa rồi bà đòi kêu giám đốc, thì chịu khó chờ bà giám đốc tới giải quyết. Kìa anh, sao anh cũng vô lương tâm vậy? Dù người nhà bệnh nhân có thái độ thế nào, anh cũng không nên bỏ bệnh nhân như vậy. Đừng bao giờ quên cô là bác sĩ thực tập không ăn lương, còn tôi là phó chủ nhiệm khoa. Đêm qua cô gọi điện thoại cho tôi báo bên Chợ Rẫy đã giữ bệnh nhân lại giải phẫu, nhưng thực tế sáng nay chính cô đưa bệnh nhân về. Nếu bắt lỗi sẽ là lỗi không nhỏ đâu. Em đã báo cáo với anh, lúc đầu diễn biến đúng như em đã gọi điện về, nhưng sau đó thái độ của bà Nha đã khiến bệnh viện bên đó đổi ý. Trách nhiệm của cô là bàn giao bệnh nhân rồi về, hay sang đó chờ đến lúc người ta đổi ý? Cái đó đúng là em vô ý, nhưng do em thấy áy náy. Anh nói em về nghỉ, nhưng em không thể yên tâm ra về khi không biết kết quả giải phẫu. Em lo cho chính anh mà. Việc mình không lo, toàn lo việc thiên hạ, chỉ nước cực vào thân thôi, cô bác sĩ thực tập à. Anh làm cái trò gì vậy? Tránh ra cho tôi đi. Em không nghe lời anh, còn trách ai nữa? Tôi không trách ai, chỉ rùng mình ghê sợ khi nhận ra chân tướng và lòng dạ của mấy người trước đây. Tôi tưởng lầm là thần tượng. Chị có để ý thấy cái chị xinh đẹp ăn mặc rất mốt theo xe cấp cứu ông già ca mổ mật đêm qua không? Cả hai vợ chồng đều được tôi đưa vào thăm ông già ở phòng dịch vụ 333 rồi. Có chuyện gì không bác sĩ? Không có chuyện gì đâu, cảm ơn chị. Không ai có thể tin bệnh viện bề ngoài nguy nga hiện đại như lương tháng bọn em chỉ bằng giá thuê 2 ngày nằm của bệnh nhân ở phòng dịch vụ đặc biệt này. Đúng là bất công. Thu nhập hẻo như vậy mà các chị vẫn tận tình phục vụ bệnh nhân hết mình. Chỉ có là thánh sống. Em vừa chích cho ông cụ. Cảm ơn bác sĩ đã cấp cứu kịp. Đêm qua bác sĩ đúng là ân nhân của gia đình chúng tôi. Có gì đâu, phục vụ bệnh nhân là nhiệm vụ của chúng tôi. Ông thấy trong người thế nào? Không còn đau nữa.
tốt lắm rồi. Chắc chắn sẽ đú vài ngày. Vì người cao tuổi khả năng hồi phục thường chậm hơn người trẻ tuổi. Nhưng thân nhiệt và mạch của ông như thế này là khả quan lắm rồi. Cảm ơn bác sĩ đã... Người mổ cho ông đây là bác sĩ Hùng. Anh ấy là một trong những bác sĩ giỏi nhất của bệnh viện chúng tôi. Anh ấy đáng được gia đình coi là ân nhân. Mời bác sĩ dùng nước. Chị Thi Oanh cứ ở chơi, em qua phòng bệnh nhân khác. Cảm ơn anh. Bác sĩ Oanh có trong đó không? Bà ở trỏng á. Nhưng có chuyện gì vậy? Bác sĩ Thành nói bác sĩ Oanh về khoa ngay để họp khẩn với giám đốc, có việc đột xuất. Xuất hay nhập gì á cũng khôn hồn đứng ở ngoài mà chờ. Bà ra hả nói, nếu không là chuốt họa vào thân. Nhưng mà chuyện gì mới được? Chắc hôm qua hơi ít nên hôm nay họp hội đàm lại. Chị chỉ giỏi nói bậy. Tôi nói bậy? Sáng nay bác sĩ Hùng là người mổ đã vào khám. Bà Oanh chỉ trợ mổ, tới tái khám làm gì? Tin tôi đi. Tôi có việc muốn nói chuyện với chị. Em hiểu mà. Em biết công lao của bác sĩ đối với gia đình em rất lớn, không gì có thể bù đắp nổi. Mời bác sĩ qua bàn ngồi nói chuyện. Xin lỗi bác sĩ. Đây là số tiền chị đã bỏ vào trong túi tôi lúc ở trên xe cấp cứu. Có đáng gì đâu bác sĩ. Chẳng qua các bác sĩ vất vả cứu sống ba em. Em gửi bác sĩ chút ít để bồi dưỡng. Cảm ơn chị đã có lòng, nhưng tôi không thể nhận. Chúng tôi làm việc có lương. Mặc dù đồng lương của nhà nước không nhiều nhặn, chúng tôi không cho phép mình nhận tiền riêng của bệnh nhân. Mong chị thông cảm nhận lại giùm. Dù sao em cũng đã... Chị đừng bận tâm. Không có số tiền này, chúng tôi cũng dẫn hết mình với bệnh nhân. Chị nhận lại để góp vào thuốc thang bồi dưỡng cho ba chị. Nghèo bày đặt làm bộ khinh tiền. Chị Oanh, bác sĩ Thành nói chị về phòng chủ nhiệm ngay để họp đột xuất với ban giám đốc. Có chuyện gì vậy? Em không rõ. Tôi đã nói đi nói lại nhiều lần, Kim Loan là một giám đốc đàn bà, còn phó giám đốc Đông là hạng người thu mình trong vỏ ốc để thủ thế, không bày tỏ chính kiến, không bao giờ bảo vệ ai. Làm việc với hai người này trong bệnh viện luôn phải trừ hao hai đặc điểm đó mới hợp tác được. Tôi phản đối tới cùng quyết định của giám đốc. Xin lỗi chị đã đến trễ. Có chuyện gì mà mặt ai nấy căng thẳng vậy? Bác sĩ chủ nhiệm nói giám đốc đàn bà bao giờ cũng tệ hơn đàn bà giám đốc. Câu đó chị em mình thuộc lòng rồi. Alo. Anh Thanh hả? Tôi và anh Đông tính xuống họp ngay với hai anh, nhưng đột nhiên có đoàn của bác sĩ Bách, Thứ trưởng Bộ Y tế, không thể không tiếp chuyện được. Nên anh cứ triển khai tinh thần truyền đạt của tôi trước, rồi tôi và anh Đông xuống họp sau cũng được. Chị biết là tôi chưa tán thành cái tinh thần đó của chị mà. Đấy là quyền của anh, nhưng tôi sẽ chịu trách nhiệm về những quyết định của tôi mà. Cứ thế đi nha. Tôi đã trừ hao chất đàn bà của bà ta rồi, mà cũng vẫn bị bất ngờ. Thưa chủ nhiệm khoa, ở đây cũng có nhiều người là đàn bà. Tôi mong những người đàn bà này không bao giờ trở thành giám đốc.
màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh, bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm. Ôi nhớ màu áo thiên thần, mong đến hạnh phúc vô ngần. Yêu mãi màu trắng chân tình, là nắng mênh mông xua mất trời